Xin chào anh chị và các bạn lại quay trở lại với video tiếp theo của em trên kênh Tuấn Nguyễn Food. Trong video ngày hôm nay thì em xin phép chia sẻ đến anh chị và các bạn cách em làm món phi lê cá ba sa chiên giòn. Để thực hiện được món phi lê cá ba sa chiên giòn này thì em sử dụng ở đây là 500g phi lê cá ba sa. Với phần phi lê cá ba sa thì anh chị và các bạn mua về chúng ta có thể rửa sạch qua bằng nước muối. Sau đó chúng ta sẽ tiến hành thái thành từng lát mỏng để thuận tiện cho việc chúng ta chiên hơn. Sau khi thái thành từng lát mỏng xong thì em sẽ tiến hành ướp gia vị cho phần phi lê cá ba sa của em. Em sẽ cho vào đây 1/3 thìa cà phê muối, 1/3 thìa cà phê hạt tiêu, 1/4 thìa cà phê bột nghệ, sau khi mà chúng ta ướp gia vị xong thì anh chị và các bạn sẽ để trong vòng tầm 15 phút để cho phần cá của chúng ta nó thấm đậm gia vị. Trong thời gian đó thì em đi chuẩn bị phần bột ướt để em tiến hành tẩm bột em chiên cá nhé. Chị sẽ cho vào cho em 1/2 cốc bột chiên giòn, 1/2 thìa bột ớt, 1/3 thìa hạt tiêu, 1/3 thìa cà phê muối, 1/3 thìa cà phê bột tỏi, 1 thìa cà phê bột ló. Chị các bạn đảo đều lên, cho nước vào và chúng ta đảo đều lên. Bột loãng tầm như này là được. Anh chị sẽ để bột nghỉ khoảng tầm 15 phút, sau đó là chúng ta sẽ tiến hành đem tẩm bột và chiên nhé. Phần cá sau khi mà em đã ướp được khoảng tầm 15 phút thì bây giờ em sẽ cho ra để em tẩm bột em chiên nhé. Chúng ta sẽ tẩm qua một lớp bột khô trước. Sau khi đã tẩm xong lớp bột khô rồi thì anh chị sẽ cho vào lớp bột ướt. Anh chị tẩm một lần nữa cho em. Sau đó chúng ta sẽ cho lại bột khô. Anh chị sẽ lắc đều như này để tạo thành cái vân. Rồi chúng ta sẽ cho vào chiên nhé. Sau khoảng 7 phút chiên thì cái phần cá của em nó đã vàng giòn như thế này rồi, tức là nó đã được rồi. Thì bây giờ em sẽ cho ra ngoài để thưởng thức thôi nhé. Xin mời anh chị này. Phần bột bên ngoài thì giòn, phần thịt cá bên trong thì ăn mềm và thơm, cảm giác ăn rất là ngon. Như vậy là em vừa hoàn thành xong món cá ba sa chiên giòn. Anh chị và các bạn nào cảm thấy thích thì có thể thực hiện nhé. Video của em đến đây đã kết thúc rồi. Cảm ơn anh chị và các bạn đã theo dõi video của em. Nếu cảm thấy video của em hữu ích thì nhớ bấm đăng ký kênh để ủng hộ em nhé. Còn bây giờ thì xin chào và gặp lại anh chị trong những video tiếp theo.